cho nó mau thơm. Đó, viên nồi lẩu quá chất lượng. Thơm chưa? Thơm rồi đó. Coi như là nãy giờ là coi như là Phú thấy là bỏ các nguyên liệu là tương ớt, tương cà này nọ, không có sử dụng bột ngọt luôn. Không, 100% không có bột ngọt nào. Ở đây tại mình nấu từ xương rồi. Làm việc đang chưa định thần lại. Hi, xin chào cả nhà. Gia Phú, Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với phim Phú Travel. Hiện tại thì Phú đang ở chung cư Sư Vạn Hạnh, đối diện với bệnh viện 30 tháng 4 luôn. Đường đi nãy Phú quay rồi đó. Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn một món mà lâu rồi mình cũng chưa ăn, đó là món bún Thái. Ở đây có nói chung là hai bạn anh chị chủ rất là dễ thương luôn. Và cái câu chuyện lần trước mình nghe cũng rất là thú vị. Và ở đây đặc biệt là bún Thái ở đây là có siêu quách nữa, có bông điện điển nữa, cho nên chia sẻ cho cả nhà để cả nhà có thể đến đây. Tiệm có tên là bún Thái chị Phương. Mình sẽ lấy ở đây là cái lô C nha, lô C Sư Vạn Hạnh quận 5. Nói chung là vừa đối diện mình ngay cái bảng quẹo chung cư Vạn Hạnh là đi vô đây là thấy nguyên cái bảng này liền rồi. Rồi thôi bây giờ mời cả nhà chúng ta vào trong tìm hiểu. Đừng quên like, share cũng như là nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Giới thiệu với cái nhà đây là bạn Khoa, là chủ quán. Thì hiện tại là đang làm một cái tô. Sẵn tiện mình coi cái tô này trước luôn, rồi mình lát mình trò chuyện sau. Đang trụng rau. Mình đang làm tô bao nhiêu vậy Khoa? 45.000. 45.000. Ở đây là mình bán đồng giá 45. Đồng giá. Siêu quách. Bò, cá, mực, tôm. Cho nó nóng. Có bụng quá. Thú thật với cả nhà bây giờ là 11 giờ. Mình vừa đi ăn sáng, mình vừa đi ăn trưa luôn đó. Đây, bông điện điển nè. Hình như là ngò gai với lá chanh. Xong.
Rồi trước mắt cái nhà đó là cái ngày khai trương là 3 tây tháng 12. Bữa nay là 18 luôn đó, 18 19 gì rồi. Là quán là 2 tuần rồi. Đây là bạn Khoa thì Khoa ơi chắc là mình hỏi xíu. Thì nãy có nghe Khoa chia sẻ rồi là bún Thái chị Phương, nhưng mà cái chị Phương đó lại không có mặt ở đây. Đó là tại vì bà chị của mình đó, món mình từng ăn qua rồi, mình thấy ngon cái vị của chị á, với chị hướng dẫn mình nấu lại thì mình lấy cái tên chị để gợi nhớ lại thôi. Nhà biết không, tại nãy chia sẻ được biết cái là đã đi ăn nhiều nơi, tức quá không có đúng cái vị của mình, cho nên là quyết định là về mở quán bún và bán về. Nhưng mà công việc chính của mình là làm cái mình làm mình võ sĩ quần áo với giày dép. Nhưng mà đam mê về ăn uống. Rồi thì đây bây giờ mình cùng nhìn sơ về cái giới thiệu sơ về cái quầy thức ăn nha. Rau này thôi hả Khoa? Đúng rồi, 3 loại rau. Rau muống. Khoa cứ giới thiệu hả? Rau muống, cái này là nấm bào ngư. Nấm bào ngư luôn. Cái này là tai tượng, hay là ta kêu bằng cù nèo. Kèo nèo. Kèo nèo. Đó. Với có bông điên điển của miền Tây. Bông điên điển. Tại sao mình lại có cái này nữa? Tại vì cái này là đặc trưng của miền Tây, pha nấu theo cái kiểu của miền Tây. Là coi như cái này chắc cũng ở đây đâu có bán đâu đúng không? Đúng rồi. Phải ở dưới quê gửi lên. Còn chả cá này cũng là chả cá đồng á, ở nhà người ta dở lưới á, dở chà lên á, nhiều á rồi làm cá chả chiên gửi lên. Là mình lấy cá đồng để mình làm. Đúng rồi, cá đồng, tại mình bán ngang bệnh viện á, nhiều khi người ta mổ đồ á, người ta không có ăn cá biển được, nên người ta ăn chả bún với chả cá đồng thôi. Ồ, hay quá. Cá đó cái gì? Cá này là mấy cái cá nhỏ nhỏ ở quê á, như cá lóc, cá mè dinh rồi cá gô phi rồi á. Mực. Còn đây là đậu mực. Đậu mực này là mình mua ở chợ Bình Điền á, mình dặn mối người ta gửi lên. Tôm cũng vậy. Tôm cũng là tôm sống luôn. Chia sẻ luôn. Tôm mực là ở trên đây, chả cá là ở dưới, rồi đi điện dưới đem lên. Có thịt bò nữa. Thịt bò thì ở đây. Còn cái này là ngò gai với lá chanh. Ở đây thì thấy là có bún, có miếng, miếng nữa cả nhà. Ba loại cho mình ăn. Miếng đây là mình bán miếng Phú Hương luôn á. Miếng Phú Hương luôn. Tại miếng này là ngon nhất trong các loại miếng rồi, không có nào ngon hơn. Mấy giờ thì có bán thử cái miếng này mà dở quá. Cái miếng đó không bán nữa. Mấy giờ thì bắt đầu mình mở? Tầm 9 giờ mấy mình mở. Mình bán khoảng 5-60 tô thì liệu chừng khoảng 5-6 giờ là hết rồi. Là ngày hơn thì 7 mấy 8 giờ. Ngày là mình chỉ nhắm nguyên nguyên liệu như đây mình bán để mình thôi, chứ không có lấy dư để mất công nó bán không hết đúng không? Rồi cả nhà ơi, thì đây là cái nồi nước dùng đặc biệt ở quán, là trong bún Thái là thấy ở đây là có xí quách nữa. Cái nồi nhỏ ở ngoài hiện tại là Phú đang đi vào cái khung giờ này, là một lát hồi là anh sẽ làm thêm nè để bán cho đến chiều tối, đúng không Khoa? Đúng rồi, tại sáng mình đáng lẽ là mình đem nguyên cái nồi này luôn á, nhưng mà đợi bạn đây cầm giùm cái khay luôn. Khỏi di chuyển. Nóng lắm á. Nóng à? Thôi bỏ qua. Đó. Cái xí quách này mình bán như thế nào? Một tô 30, một cục bự này với 2 cục tỷ, 2 cục ống tỷ. Là 30 là bán rẻ riêng. Hoặc là người ta muốn ăn bún xí quách không cũng có luôn. Bún xí quách không? Vậy là tô đó nhiêu? Tô đó 45.000. Là sẽ lấy xí quách nhiều. Trời. Vậy là cái nồi bún Thái này cái nước dùng chính là từ nước hầm xương. Rồi bây giờ là vớt xương ra là bắt đầu là mình nêm nguyên liệu luôn. Dạ đúng rồi, xong rồi xếp cái nào nhỏ mình bán. Xí quách này số lượng mình có hạn tới chừng nào là hết? Mình bán tầm được khoảng 8 tô xí quách là hết rồi. 8 tô quá. Tại vì vậy là chắc là chỉ mới á, mình mới á. Với đa số nhiều khi ăn cái này là thường là nữ, mà nữ thì người ta hay ngại chạp lắm, ít ngồi ăn, nên mình từ ví dụ có khách thì mình sẽ làm thêm. Nhưng mà chắc là chỉ là thường là hết vào buổi sáng trưa thôi đúng không? Rồi, tầm trưa chút nếu mình trưng bày ra là người ta sẽ ăn. Trưa trưng thì người ta chưa biết. Sáng cũng có khách hỏi nhưng mà chưa lọt kịp. Tại vớt ra trưng ngoài.
Rồi sau đây cả nhà ơi, mình sẽ được xem các nguyên liệu chuẩn bị làm nguyên cái nồi nấu Thái luôn để bán cho buổi tính chiều. Còn trên tay mình, đây, trên tay mình kim cương. What? Kim cương. Nhìn giống rồi cả nhà. Đường. Rồi cái này ai mà nói chuyện, ai mà cảm thấy mình chưa ngọt ngào á, lấy cầm cái này mỗi ngày ăn bảo đảm ngọt ngào đó. Đây là đường phèn, bỏ đường phèn vô, Bỏ nó vô trước. nó lâu tan. Bao lâu? Thì ý là mình muốn cho nó tan mau thì mình bỏ nó vô trước thôi, chứ không có nhất thiết là phải bỏ cái gì trước, có thể là bỏ cái gì sau hết. Nói chung là cái này cứ bỏ thôi, còn cái nào bí mật là Khoa cứ nói nha, để né ra. Không có quay. Xong rồi với tương cà với tương xí muội. Ồ, tương cà, tương xí muội. Rồi. Là trong cái tô này là 2 loại tương rồi đó hả? Hay là chỉ có một cái tương cà không? Cái này là tương ớt. Tương ớt. Đây là tương ớt mình bán của thằng gì đó? Cholimet. Cholimet đó. Mấy cái này thì mình phải cân đo đong đếm. Cân nữa. Cân cho nó đủ định lượng. Dạ. Đó, nó đổi màu rồi nè cả nhà ơi. Soi một rồi nè. Rồi, bây giờ mình bỏ cái nguyên liệu vô luôn. Khổ. Có xả. Xả. Ghiền. Thơm. Có một mình Khoa nấu cái này thôi hả? Đó, xả. Thơm, một trái. Cái nồi này bao nhiêu lít? Cái nồi này 60 lít, nhưng mà mình nấu tầm 45-50 lít rồi. Tại vì nó có còn một cái gỗ để mình ép xương trỏng. Cái đầu lược đó. Rồi, đây, ghiền. Dạ, anh chị đi ăn. Ghiền được rồi cho nó đập nhuyễn cho nó mau thơm. Đó. Viên nồi lẩu quá chất lượng. Thơm rồi đó. Coi như là nãy giờ là coi như là Phú thấy là bỏ các nguyên liệu là tương ớt, tương cà này nọ, không có sử dụng bột ngọt luôn. Không, 100% không có hột bột ngọt nào. Ở đây tại mình nấu từ xương rồi. Quá chất lượng. Một chút xíu nữa là cho nó ra mấy cái nước này là cái nồi lẩu mình nó thơm lên liền. Đậy nắp lại mở ra là nó thơm. Ok. Rồi bây giờ nhà Khoa làm giùm một tô 45 và một tô xí quách. Cái này thì chắc hỏi Khoa một xíu là bún với miếng á, thì ăn như thế nào? Mình có muốn ăn nhiều hơn hay là có tính tiền thêm gì nữa? Bún thì ở đây mình bán là tương đối nhiều rồi đó. Nhằm người ta ăn không hết luôn á. Bán bún là tương đối là nhiều. Còn miếng thì cái gói hơi nhỏ, ai muốn ăn thêm thì mình kêu thêm 5.000. 5.000. Mà bún thì ai muốn ăn nhiều cứ nói thôi đúng không? Mà được, không có sao. Còn ai ăn bày 2 dắt thì cứ nói thôi. Mình ăn rau riêng hay là rau chung? Rau chung luôn. Trụng cái nấm luôn không? Hay là thả vô cái nồi kia. Kỹ lưỡng ha, thấy Khoa làm rất là tỉ mỉ luôn đó cả nhà. Mình sẽ nghỉ 2 ngày chay đúng không Khoa? Đúng rồi, 2 ngày chay nghỉ nha cả nhà ơi. Hiện nay mình có đăng ký cái app nào chưa Khoa? 15 tháng 1 mới bán nên chưa có. Chưa. Rồi tiếp luôn. Chả cá. Tôm. Cái nồi trong đây là nồi chính cả nhà. Cứ bán tới đâu thì sẽ vớt ra bớt cái nồi nhỏ ở ngoài. Cái nồi trong đây là nó mới hoành tráng.
nấm bào ngư, xả ghiền, quá đã. Rồi, mất bao lâu để mình học mình làm món này từ chị của mình Khoa? Cái này mình làm mà mình bán luôn đó. Ừ. Mà, mất khoảng thời gian bao lâu để mình học lại được cái công thức? Cái công thức thì chỉ qua điện thoại thôi. Đâu? Nói qua một lần mình biết, tại vì mình thích nấu ăn mà. Hay vậy? Nói là bỏ cái gì trước cái gì sau. Ồ. Rồi có gia vị là cái gì. Vậy là có biệt tài nấu ăn. Món điên điển. Lạ. Vị miền Tây. Vậy là quê Khoa ở đâu? Mình ở Cần Thơ. Cần Thơ. Rồi. 30.000. Được 3 cục luôn. Bỏ tiếp các bạn. Đây. Chung là tại vì do quay á cả nhà nên hơi gập tí xíu. Xong rồi siêu quách đây. Mình bỏ ngọt múc thêm miếng nước vô. Để phụ tại có khách nữa mà. Múc nước cho luôn. Lá chanh. Rồi. Được luôn. Chà. Đi ai vô hoài vậy mệt ha. Rồi, ok. Một tí vậy thôi đúng không? Thơm quá. Ok. Ok. Làm nãy giờ đi chờ đợi đến giây phút này thôi. Bây giờ là đói quá rồi, không có trò hơi để nói nhiều nữa. Thì bây giờ không gian ở trong nhà nói chung là chỉ có 1, 2, 3, 4, 5, khoảng 6 cái bàn như vậy thôi. Không gian nhà rất là sáng sủa và cũng rất là thoáng mát, có quạt trần. Rồi thì bây giờ quán bán từ 9 giờ sáng đến khoảng 7 giờ tối là hết. Nếu phải đông thì có thể hết sớm hơn. Bây giờ thì Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà chúng ta thưởng thức bún Thái nha. Thì mình húp miếng nước nè. Đó. Nói chung là hồi nãy là quay là có một số quy trình và bí mật nên là không có quay. Mình cũng nắm đại khái về cái nước lèo này ha. Cái nhà thấy đó là vừa có xương heo cho nên cái nước nó ngọt, rồi có thêm cái đường để tăng thêm cái vị độ ngọt lên nữa. Nói chung là ngọt này nó sẽ, cả nhà thấy đường như vậy á, nhưng mà nó không có ngọt đường nhiều đâu, rất là ngọt thanh và vị chua rất là vừa phải, cay cay, tương ớt xen lẫn. Đó. Một miếng bún nè, ai thích miếng mình ăn miếng nha. Những cái lá chanh, những cái rau thơm nó lẫn ở trong cái sợi bún. Đây là hương vị miền Tây nha, cho nên đúng. Rồi. Rồi, bây giờ mình ăn cái gì ta? Chả cá trước đi, cá đồng. Mình thấy bạn Khoa rất là sao ta? Rất là chu đáo, nghĩ cho những cái người bệnh nhân ở bên bệnh viện 30 tháng 4 nữa, họ không ăn được cá biển, là sử dụng cá đồng để làm đối diện. Này chứ. Này, đây là ở trong trước. Cái này nó sẽ không có độ dai nhiều, nhưng mà cái độ ngọt của cá nó rất là, cái vị ngọt của cá đồng á nó có. Bữa nay được mấy bao nhiêu miếng ta? 3 miếng. Đây, mình nhìn lại. Nó mỏng nhưng mà nó dài. Mỏng nhưng mà vẫn có cái độ dày nha. Đây là cái chén nước chấm riêng của quán. Thông thường chúng ta đi ăn bún Thái thì
số quán thì họ sử dụng nước mắm và cái muối ớt xanh, nhưng mà ở đây thì lại là cái chén này. Nó hấp đi cho nó dễ. Chanh có thơm lắm, nói chung là nó cũng dạng loãng, nó sẽ có một phần tương đồng giống với ớt xanh, chấm cũng gia vị đúng không? Đây. Để tăng thêm bây giờ để cho nó cái tô này ngon hơn nha, cho những ai thích ăn ớt là tới. Những ai thích ăn ớt, còn mình thì không thích ăn ớt lắm, cay vừa là được. Đó. Thôi có cái ớt gì nó đậm đà thêm thì nấm đùi gà. Ủa lộn, nấm bào ngư, lộn hai nấm đó quạt. Mực rồi, mực chấm luôn. Ra mỗi một quán á, tụi mình đến á, tụi mình gắng cố gắng là quay để mà chia sẻ được cái cảnh chi tiết như vậy, để cho tất cả mọi người xem có thể được mường tượng nó rõ hơn, và như vậy mình cũng dễ dàng đưa ra cái sự lựa chọn để mình có thể đến để mình thay đổi khẩu vị, mình tham khảo cái hương vị ở đây xem nó có phù hợp với vị của mình hay không. Ăn tiếp. Trời, không biết lát sao bào được hết này. To quá trời quá đất luôn. Con mực tươi nhai đã lên. Cái bông điên điển ha, lạ ha. Cái này ai ăn được thì bên quán họ cũng có hỏi nữa, bằng là cũng đang có thể nói không. Sợ bán đông họ quên thôi. Cả nhà thấy tô này sao? 45.000. Xíu quá là 30.000. 45.000 nhưng mà cái tô rất là chất lượng nha. Còn nguyên liệu gì ta? Chả cá rồi nè, bò rồi. Bò mềm, sốt thịt mềm, dai nhẹ. Lỡ rồi lột con tôm luôn nha. Lượt công đoạn, còn cái đầu một cái béo đây chấm. Rồi ăn miếng bún nữa, mình nhảy qua xíu quách cạp tiếp nha. Đó, bún với rau hổ thiệt. Tôm nó thật tươi chắc ngọt. Có này điểm cộng là mình thấy là ăn nó rau á, có cái kèo nèo, ăn nó ngọt thêm, nó túa thêm nước, nó giòn, khiến cho mình ăn cái tô này nó không có ngán. Trời ơi, đây giờ cầm bự ra. Ăn xong á là có cho ống hút luôn, hút tủy này chết thì mấy ông nhậu nhìn thấy chết. Ăn này thiệt sự ngại lắm luôn mà ngại cũng phải ăn. Trời ơi, cái gì không? Cam.
xíu mắm rồi. Sợ tuột quá. Trời, giờ cái tay nó trơn, nó rung luôn. Bự quá. Không, nào cũng có, trong đây cũng có tủy nữa. Ăn xong đây không hút trọt vô hút. Siêu bổ. Số lượng có hạn thôi nha. Rồi. Lùa. Lùa. Thấy nhỏ nhỏ vậy mà thực sự là nãy giờ ăn lùa hoài hay còn hoài. Rồi, ăn phép cả nhà nha. Thực sự cái đống này rất là phức tạp. Rồi cả nhà ơi, thì trong lúc ăn thì có hai bạn khán giả cũng có biết kênh và cũng có đang ăn, thì mình sẽ lấy thêm ý kiến đó. Thì đây là bạn Hào và bạn Nhi. Tụi em mới ăn ở quán này hay sao? Dạ lần đầu tiên luôn. Lần đầu tiên luôn. Dạ, coi trên Facebook á. Em nãy em ăn bún Thái luôn. Dạ miến Thái. Miến Thái. Em thích ăn miến hơn miến bún. Dạ thích ăn miến, thấy nó là thấm nước nhiều hơn, ngon hơn. Dạ. Như em thấy ăn tụi em ăn thấy cái hương vị ở đây như thế nào? Dạ em thấy ăn cũng được, khá là ổn. Dạ. Giá tiền? Giá tiền thì thấy cũng được. ổn định. 45.000 nhiều mà đúng không? Cái tô. Dạ, nhiều. như tô Em ăn nhiều, ngon. nhiều đồ ăn. Thấy tụi em có kêu thêm xíu quách nữa. Dạ. Hai đứa ăn chung một tô luôn hả? Dạ. Dạ. Ồ. Nhiều quá, ăn 2 tô chắc không muốn. Là tụi em xem kênh anh đâu chưa? Dạ em xem kênh anh lúc là chắc là mấy chục ngàn. Ồ. Em lướt em thấy anh cái nhiều kênh đấy, ủa này diễn viên sao giờ qua với YouTube. Làm thêm. Rồi thôi anh cảm ơn những chia sẻ của Hào với Nhi nha. Rồi. Hở ơi không đừng giấu đi. Rồi thì cả nhà ơi, bây giờ mình chia sẻ một chút xíu nha. Nãy mình quên để ý cái xe, thì Phú thấy là trên xe là sẽ có một cái giá nữa là 55.000 là tô đặc biệt, thì như vậy là topping sẽ nhiều hơn. Trên cái hình thì sẽ là có bò viên nữa, nhưng mà bên đoán chia sẻ là do cái bò viên ở chỗ đó không có ngon cho nên không có lấy nữa, thì sắp tới là có thể là tương lai là sẽ kiếm một cái nguyên liệu khác để thế vô để cho cái tô đặc biệt nó nhiều thành phần phong phú hơn. Thì cái đó thì lúc sau thì nếu mà ai có đi ăn mà có thấy khác thì cái gì chia sẻ lại cho mình nha. Còn hiện tại thì với giá 45.000 một tô hãy ăn no ấn hự, và hương liệu hương vị rất là nhiều, ăn rất là dễ, không có bị ngán. Rau nè, rồi cái nhẫn của bông điên điển là vị chua thanh từ nước Thái hòa quyện với nhau, mà đặc biệt là các nguyên liệu ăn tươi ngon. Rồi, xin cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nói với tất cả mọi người. Ai là tín đồ của món bún Thái này hãy tới ăn và chia sẻ cho tụi mình chứ nha. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà. Không có gì đâu.